Các em ơi, gần đến ngày lễ Halloween rồi đấy. Hôm nay chị sẽ hướng dẫn chúng mình làm một chiếc mặt nạ bí ngô nhé. Vậy là chị đã hoàn thành xong chiếc mặt nạ bí ngô cho ngày lễ Halloween rồi. Các em nhớ nhấn like và đăng ký kênh để đón xem những video tiếp theo nhé.